Okay, continue with this one. Task 3. Find one more example of each point in the dialogue in task 2. Number 1, we have in subject question, where, who, or what replaces the subject we. Do not normal use an auxiliary. Tức là mình sẽ tìm một cái bài each point. Mình sẽ tìm mỗi cái ví dụ cho cái câu, cho cái bên này hả thầy? Ví dụ như câu A. Number 1, what we have for number A. 7 for okay. Here, it means 7. It means do not normally use an auxiliary. Okay, in this one, do you understand it? Please turn on your micro. Okay. Okay. But what is subject in this question? I don't remember that. What happened? What Thao? For number What is subject for this question? What do you mean, Thao? Number 7. The speaker What just happened? asked what happened next. Next. So in the case we don't use good we have just auxiliary for the subject question. So I mean that what is subject for this question? What is subject for? Yes. It means you say what is the subject of this question? Is it right? Yeah. To ask about yes. To ask about the subject in this question. Yes. Correct. Okay. Now we move number B. 1B. No. I mean if normally we would say what did it happen? How about this one is enough because it's asked about the subject. Huh? Okay. Can you turn on the last slide? I still not prepared slide. This one by one, please. Number 1 here, Thao. For this one, in subject question, where, who, what replace the subject we. Number A, do not normal use an auxiliary. Okay, this one. Okay. We have just finished with this. The question is who wrote Hamlet? So the answer is Shakespeare wrote it. So Shakespeare is the subject. Yes, that's right. So for subject who? To answer for who? Okay. So turn to the next slide. Okay. This one. How about B, Thao? No. So the question here is what happened next? What happened next? So what do you mean? Ý em là câu trả lời của nó sẽ là gì và trả lời cho cái subject nào ấy. Next nhé. Okay. Ví dụ giống như ở đây Thảo sẽ có là gì? Cái gì xảy ra tiếp theo thì ở đây Thảo when he said you start talk to me đó thì you started talking to me. Nè, thì cái gì xảy ra tiếp theo thì ở đây Thảo sẽ có cái câu trả lời là cái đoạn này nè. When she said yes, you started talking to me. Thì nguyên cái đoạn này nó sẽ trả lời cho cái câu là what, cho cái chữ what. Khi mà nó ở trong cái câu chuyện này là có phải là cái gì bạn không nhớ bạn mua cho Sophie một cốc cà phê và hỏi cô ấy là cô ấy có bạn trai chưa? Did I? Thật tôi không có nhớ gì hết. Nhưng mà cái gì đã xảy ra tiếp theo vậy? Khi mà cô ấy nói không, bạn đã bắt đầu nói chuyện với tôi.
Do you understand it? Okay. Sure. Mình làm tiếp đi Thảo coi thử nó rõ hơn không? Nên mới đầu chắc nó bị hoang mang á. Mình đợi sự tiếp theo đi. Thảo làm cái B thử xem. Can sometimes include the auxiliary for emphasis. Okay, let me define it. Did I one? I come with what would it I come? Emphasis include auxiliary for emphasis. Right. When he said no. Didn't I come over to talk? Didn't I come over to talk to you? To talk to you? Didn't I? Didn't I? How about this one? Thảo, number 4. How about number 4? Sometimes include the auxiliary for emphasis để nhấn mạnh. Thì nếu mà cái số 4 này cái gì đã xảy ra vậy? Cái gì đã xảy ra lúc đó? Thì so we understood. What did happen? Is it okay? Number 4? Okay. Okay, Yeah. check it. We see for number 4. Yes, that's right, Thảo. Thanks. And we move to number 2. A reply question is used to question on another speaker's statement. A reply question can be affirmative or negative. Affirmative khẳng định đúng không? Rồi. Rồi. Vậy có tí dây mang dính đâu để làm cái khố cho anh đi chuột xèo mình đây. Ở đây được không? Mình nghĩ là trong phòng. Chạy ra xem. Ở trên mặt bàn. Ở trên giường ấy. Affirmative. A reply question is you question. It's due to. It's used. Định. Do you need to turn back to see it is more about this point? A reply question is used to question another speaker. Reply question is a reply question can be affirmative. Okay. Thì tập trung vào cái thằng này luôn. Affirmative. Có làm mẹ ơi. Mẹ không biết đâu, con tự tìm. Một là để mẹ học xong rồi mẹ tìm. Hai là con tự tìm. Sắp xong rồi đó, đợi mẹ xíu. Đây nè Thảo. A reply question is you a question another speaker's statement. A reply question can be affirmative or negative. Để Thảo sẽ khẳng định lại cái ý chỗ này. Ví dụ như ở đây. Vậy thì nếu mà cái câu A này ý là nó sẽ là affirmative for this one Thảo, phải không Thảo? Và còn cái câu B này nó sẽ là negative hả? Okay. Ok, nào mình tiếp đi Thảo xem. Affirmative. The affirmative didn't we? Number one. How about did I? Affirmative. Did I? Six. Did I? No. 6. We check it. Yeah, 6 Thảo. And how about negative? Negative is number 1. Number one. Number two. Number 2. Number 1 and number 2. Didn't I come over to talk? Mỗi number one đi nhỉ? Mỗi number 1. Tại vì có một cái câu này Đúng rồi, rồi. nó nói trước rồi mình là mình sẽ khẳng định lại. Đó là cái này có một người nói và mình muốn khẳng định lại. Thì mình sẽ ví dụ như mà cái câu ở trên cái câu mà người đó nói là một cái câu ở khẳng định thì mình sẽ dùng khẳng định.
để mình khẳng định lại cái điều mà người ta nói là đúng. Còn nếu mà mình đồng ý với cái ý ở trên của người ta mà ở phủ định á, thì mình sẽ dùng phủ định ở trong cái câu mình hỏi. Ok Thảo. Yeah. One here. Okay, next Thảo. What we have next? Number three, a negative questions can be used to ask for confirmation. We express the question yes. Didn't I come to the Didn't I come over and talk to you? Is it right? Yeah. Mm. And now đấy. Okay. Expect là say yes thôi, nhưng mà thực tế là con bé này nó vẫn trả lời no. And no. Một quả to. Cái to mẹ ơi. Ơi. Tại vì mình chỉ hỏi nó sẽ giống cái vậy, thì nếu mà vậy á, ngay cái chỗ này nó sẽ giống với lại là cái câu hỏi đuôi á Thảo ha, nó mang nghĩa giống cái câu hỏi đuôi á. Dạ. You express surprise that something did not happen to express pride. But why would you express surprise that something did not happen? You put not happen to express something, to express surprise. Surprise. Number 5. How about number 5 Thảo? Don't you remember? What did happen? So what did happen? Don't you remember? So express something. Okay. Number 5. Check it. Yes, number 5 Thảo. And this one is easy. How about why not and why? The question begin with why or why not can sometimes contain only a base form. The exact meaning is implied. So you have why not for number 8 and number 3 for why. Is it right? Để em xem. Question beginning why not can sometimes contain only base form. Trước đó nó sẽ có một câu, hoặc là sau đó nó sẽ có một câu rồi. And no, you didn't come over and talk to me, but why worry about a few little details? Base 3. Thì Thảo sẽ có một cái câu nghĩa đi theo ở phía bên dưới này. Ví dụ như là ở đây thì cái câu hỏi nó sẽ nằm trước. I was second choice. Why not admit it? Okay. Chấp nhận cái điều đấy. Tôi là phương án thứ hai. Why? Vậy câu B là thì là ba nghĩa là gì? But why worry about a few little details? Tại vì bạn đã bước qua và bạn đã không có tiến tới và nói chuyện với tôi. Vậy nhưng mà tại sao lại lo lắng về những cái chi tiết nhỏ nhặt vậy? Một vài chi tiết nhỏ nhặt vậy thì nó đã có cái ý này rồi ở đằng trước đây rồi nè Thảo. Thì cái câu này mình sẽ dùng từ why và cộng với một động từ ở cái dạng nguyên mẫu thôi. Ok. What next? Task 4. Write subject questions. Beginning who or what in response to statements below. Use an auxiliary verb. Does, did, etc. for emphasis if appropriate. For example, I didn't borrow your laptop. Borrow. Who did borrow it? You make the question. Muốn emphasis. Who did borrow it? I've got 4 Pay tickets. for a Jay-Z chick. Pay for. I've got. Thế đây là who
who did pay it, or who did pay it, who did pay for, who's paying for, Who paid paid. for them? Who Who's did paying for them? Cái này cũng nhấn mạnh là ai nhấn mạnh là ai trả tiền, thì mình hỏi là I did pay for them, who did pay for them chị? I got a ticket. Who did Nhấn pay mạnh. for them Thảo không? Không hiểu tại sao ở đây nó lại dùng cái câu là who's paying for them. Who paying for them. Sao nó lại dùng hiện tại ta? Hiện tại và hiện tại tiếp diễn. Vừa quá khứ đơn. Chà, này cho nó qua một cái phần khác nữa rồi Thảo. Mình tiếp theo thử. Number 3, nếu number 3 Thảo sẽ làm. We didn't We didn't order order the taxi. Who? we Mình sẽ hỏi là who did who did order? you did order. Did order it or Who did tại order? vì là who did it nhỉ? Chị nhỉ? Music doesn't help me concentrate. So who do you have? Which do you have? Which do you have? Which does help you? Đúng rồi. Which does help you? Which doesn't help you? Which does help you concentrate? What helps? What helps? What helps you concentrate? What helps you? What helps you? What helps you concentrate? That's it. What? Nếu nó hỏi là begin with who or what, mình hỏi which cũng được nhỉ? Which with what? Okay, I think so. Which is okay. Nhưng mà ở đây cái bài này là nó chỉ dùng từ who và từ what thôi Thảo ơi. Chữ who với chữ what. Number 5 Thảo. Says she ran. Wrote the song. Wrote the song. Who did perform? Who did perform it? Who performed? Or who did perform is okay Thảo hả? Who did perform it? Chelsea Harris just got a goal. Got a goal. Chelsea Harris just got a goal tức là gì nhỉ? Got a goal là ghi bàn. The score cũng đồng nghĩa hả chị? Who scored it? Who scored? Who scored? Thế cái sao mà dùng trợ động từ để nhấn mạnh ấy chị nhỉ? Mà Thảo muốn sẽ nói là who did scored hả Thảo? Ý Thảo là vậy hả? Hay sao? Đúng rồi. Ví dụ như là kiểu ai biết cái đúng rồi. Thì Giang mới nói Thảo á, là trên này mình cũng có thể dùng là who did perform it đó. Để em nhấn mạnh cho cái từ who này nè, đúng không? Thì ở bên dưới này mình cũng có thể làm như vậy thôi. Believe doesn't treat him with the sieve. Believe doesn't treat him with sieve. Believe. Không phải với từ sieve. Believe. Treat him. What is treat? What isn't, what doesn't, what's dream hả? Hay là what's rhythm? What does dream with believe or see? What does có nghĩa là thì nó nào giữa với lại believe hoặc là see, đúng không chị? Does. Ok Thảo. How about next? Complete the negative questions. Then listen and check your answer. You sitting next to me in our first English class. Negative question. Mình sẽ dùng là
Didn't you? Nhưng mà đây sao lại sitting nè Thảo? Oh my goodness. Wasn't á. Weren't you? Were Weren't you? you? Were you sitting Em thử. next to? Weren't you? Tức là nó muốn expect You. câu trả lời là yes. Đúng Mày rồi. mày ngồi gần đã ngồi tao ngồi cạnh mày. Ừ. Đúng rồi đó. You sit next to me in our first English class. Using the negative question. You with a friend. You with a friend. A friend. With a You friend. wasn't you? Weren't. Xem thử. Weren't you to You find to sit together. Do you find? Didn't you find Didn't to you? sit? Oh, why they use couldn't? Nhưng mà ngay chỗ này mình dùng cũng có thể mình dùng từ didn't thôi chứ có sao đâu hả? Hoặc là mình dùng từ don't you. Nếu mà vậy thì mình dùng từ don't you cũng được chứ Thảo. Đúng không? Yeah. No. I say anything to you at all. Didn't I say Chắc là anything? cái bài này á nó đã nghe rồi nó mới làm. Tại vì mình làm trước, mình là đang làm trước khi nghe nè. Number 4 Thảo. Didn't I? Didn't I? Oh. Did I? Không ấy. Gì vậy ta làm? Didn't I say anything to you at all? Weren't Was. I listening? Was chứ tại wasn't hả? Nghe chỗ này. Wasn't I listening Wasn't I listening to music? to your brother? When. The last one hả? Big agreement with him early this morning. Did you? Nhưng mà đây nó có chữ had, nó chia rồi nè Thảo. Chữ had đây mình sẽ dùng từ haven't hả Thảo? Yes. Đây thì mình chỉ có thể dùng là haven't thôi. Had, thì mình vẫn có thể dùng haven't chứ ta. Nhưng mà ở đây Thảo sẽ thấy có một cái là nó chỉ dùng ở toàn quá khứ thôi nè Thảo. Mình xem câu trả lời xem. Now listen to check your answer. Lesson 1B, Exercise 6. Can you hear clearly, Thao? Hear clearly? Yeah. Yes. Continue. Remember the first time we met? Yes, I think so. Weren't you sitting next to me in our first English class? Yes, I was, but that wasn't the first time we met. Wasn't it? But I didn't know you before I started at this school. No, but we sat next to each other on the bus on the way to school on that first morning. Oh, yes. Now I remember. Weren't you with a friend? I was with my brother, actually. Why did you sit next to me instead of your brother? Couldn't you find 2 seats together? No, we couldn't. The bus was really full that morning, so I sat next to you. I said hi when I sat down. And what did I say? Nothing. Didn't I say anything to you at all? No, not a word. Maybe I had my headphones in and didn't hear you. You weren't wearing headphones. Wasn't I listening to music? That's odd. I always used to listen to music on the way to school. Well, you definitely didn't have headphones on. You seem to remember a lot about me. Weren't you talking to your brother? No, we weren't speaking to each other. Now I remember. Hadn't you had a big argument with him earlier that morning? I'm sure you told me about that later. Mình thấy mấy cái này nữa nó chắc là ở trong cái chuyện này á, là cái chuyện đó nó đã xảy ra rồi nên người ta chỉ dùng ở quá khứ thôi Thảo ha. Okay. Yeah. Use the context to say whether each question is A, asking for confirmation,
Or B, expressing surprise. Number 1, won't you sitting next to me in our first English class? Do you want to listen once more time? Or is it okay? Yeah. Listen again? Or Yes, we yes. continue with this? No, listen again, please. Lesson 1B. The first time we met. Do you remember the first time we met? Yes, I think so. Weren't you sitting next to me in our first English class? Yes, I was, but that wasn't the first time we met. This one is we talk about, and he make this question to make the confirmation. Okay. Yeah. About the sitting next to her or not. Is it right? And Only one for number is the question, right? number 2, you choose one, confirmation or surprise. Number 2, Thao. Continue. Wasn't it? But I didn't know you before I started at this school. No, but we sat next to each other on the bus on the way to school on that first morning. Oh, yes. Now I remember. Weren't you with a friend? I was with my brother, actually. Why did you sit next to me instead of your brother? Couldn't you find 2 seats together? No, we couldn't. The bus was really full that morning, so I sat next to you. I said hi when I sat down. And what did I say? Nothing. Didn't I say anything to you at all? No, not a word. Maybe I had my headphones in and didn't hear you. You weren't wearing headphones. Wasn't I listening to music? That's odd. I always used to listen to music on the way to school. Well, you definitely didn't have headphones on. You seem to remember a lot about me. Weren't you talking to your brother? No, we weren't speaking to each other. Now I remember. Hadn't you had a big argument with him earlier that morning? I'm sure you told me about that later. Em Okay. thấy nó toàn là confirmation ấy. Or is this a confirmation? Okay. Confirmation. We have a transcript, right? So maybe I Let will me read the check. confirmation. Confirm, surprise, surprise. Transcript here, Thao. And you Yeah. can do it at home with this one, and Yeah, maybe next time we discuss more about this. Okay, it's too late now. Okay. Yeah. Bye bye, Thao. Yeah. See you tomorrow. Today. Bye bye. Yeah. Bye bye.